Hello. Hello. Ồ. Hello. Viết rõ rồi, ở đây nha. Trời ơi, nhà sáng sủa quá. Muốn cà phê không? Ủa? Sữa đá, sữa đá, sữa đá. Mở nhạc là tôi quay vlog bị dính bản quyền. À, hôm nay Nhi đi làm. Tao báo mấy Nhi tắm. À, ok. Anh đừng ghi em họa sĩ. Cái ghi gì? Ghi designer lỏ. Ủa bức này giờ mới hả? Tại hồi trước qua không thấy. Trước qua nhà kia không thấy. Em vẽ lâu rồi, hồi 2023 rồi, lâu rồi. Tại in kìa. Mà cái in nó hơi sai màu xíu. Năm ngoái em không có vẽ digital. Vẽ mấy cái tranh canvas không. Mà cũng không có thời gian vẽ nhiều. Ủa cái bức vẽ Thành Lộc này là ba người, là ba nhân vật đúng không? Ở trên cùng chắc là dạ cổ Hoài Lan nữa. Đúng rồi. Còn bà bên trái thì quá nổi tiếng. Lại chú cũng là nhiều nhân vật lắm, nhưng mà em á thì em nhớ mấy người đó nhưng mà nhớ với lại nó vô cái này nó hợp, có mấy người kết nó nhiều quá thì vô hợp vậy đó. Kim Chung Gi nè. Bức này hình như có vẽ thêm phải không? Anh nhớ hồi xưa nó không có nhiều lớp vậy. Đúng không ta? Có thêm lớp lông mèo anh ha. Rồi có cái tranh, có cái tranh kia là hai cho em là có thêm nữa. Là không, ý là nó là tranh bự với lại nó mới nhất thôi, ý là 2023, cuối năm 2023. Thì lúc đám cưới. 2024 thì lo làm không à. Em còn số tranh em để trong phòng mà. Chú Chí Trai. Signature style của em mà còn gì nữa. Hôm ngoài lúc đầu vô chưa? Rồi. Ủa ghế này là chắc lo danh sách vô nè. Đúng rồi, ghế này em vẽ danh sách á. Cái ghế này nhiều đồ danh sách em muốn lo về lắm, tại vì nhà không có. Liệu mình có xem một cái clip quảng cáo nào mà thấy cái ghế này không? Sắp á. Anh có thấy cái bàn không? Từ từ đang xài cái bàn xíu. Bước nào đó gần cưới vẽ nè, nhớ vẽ trong bao lâu không? Cái này em vẽ cũng nhiều step nhưng mà chắc gói gọn trong vòng tuần à. Ví dụ này acrylic đúng không? Hay là sơn dầu? Chứ một tuần rồi. Nó quay vào mặt tác giả. Ê, cầm ra ngoài đi, cầm ra ngoài coi đi. Trời ơi, chế nhiều đồ hay vậy. Nhưng mà nó là nó hơi sai xíu rồi.
hồi trước nó là vậy nè, kiểu vậy nè, xong rồi nó có một cái nó có cái chụp xuống nữa, một cái chụp đó em làm tạm mà. Đi vô tham quan studio đi. Đây. Studio tại Gia. Trời ơi, như cái đồng. Sao đâu cũng để gương vậy ba? Cái này em lấy chính xác vậy nè. Để gương như là trấn phong thủy. Ê, cái gì đẹp vậy? Như vậy. Nè, cái là bữa đi bảo tàng Kim Dương Nghi có thấy mà không có thấy cái hộp. Cái chân Đây em lấy ra cho anh. lấy ra đi. Này là bé Nhi đặt order ở bên Hàn Quốc đó, chứ cái đôi này nó nổi tiếng nhưng mà dân chơi giày nó không biết. Cho nên ở đây nó không có bán. Cái này mời các bạn xem lại tập Dương đi bảo tàng Kim Dương Nghi để được xem Đây, phòng trưng bày. em mang nó có mấy lần nè, mà cái lần em mang thì là cái lần em chụp pre-wedding với lại vợ em. Là em mang đây này, nó có hai cái lóc này nè. Bữa anh thấy ở bên bảo tàng nó trưng á, là nguyên cái tủ mà mỗi đôi giày là một ông thiết kế, hình như là feature chung. Em thấy là có nhiều version, cái version này có con hổ và có mấy version khác, có mấy cái khác nữa. Nhưng mà ví dụ như đôi này là ổng fit với ai hay là mình ổng thôi? Fit hình như fit với là một cái studio quá anh. chứ không phải là người. Là cá nhân này. Ủa rồi cái bàn may là của Nhi hả? Đúng rồi, của bé Nhi làm mấy cái đồ, mấy cái dây này, cái dây đây, mấy cái dây này, cái dây này là cái này làm cho em nhưng mà chứ nó có làm bán nữa. Bây giờ còn cái này là áo nè. Mới được có 2 mẫu à. Ba mẫu nhưng mà bán hết rồi. Còn 2 mẫu à. Anh thấy đồng bào chắc là mẫu cool nhất đó. Đúng rồi, Nó dễ nhất. em restock 2 lần là nó hết luôn á. Cái đồng bào đó em làm cái Hàn Quốc chắc trong vòng 5 triệu. Là lúc buổi sáng không biết em nghĩ gì đấy, cái em làm. Cái này làm lâu chưa hay là cũng hồi đám cưới? Chắc hồi đám cưới nè đúng không? Đúng rồi, cái này là hồi đám cưới. Xong rồi đợt hồi đám cưới làm mấy cờ này nhiều, cái em lấy về. Ủa sao này lại cầm tầm Bitcoin? Hồi đó là em bán NFT. Cái tranh này là hồi trước là lúc mà mới có NFT á, cái em vẽ cái tranh này. Nhưng mà okay. Ban đầu là không phải cầm đồng Bitcoin, xong lúc đó là em bỏ cái đồng Bitcoin vô để em bán. Cuối cùng là không ai mua. Chứ không mua là giờ là em làm cái khuôn thiệt lớn cho nó. Ê mà cái chỗ này hay ha, nhìn tháng tháng rồi nhìn cũng tưởng là ông Ánh thiệt. Cái này đúng không? Cái này là em vẽ hồi 2016 rồi, là 9 năm rồi, hồi trước lúc 20 mấy tuổi, 20, 23, 24 tuổi. Đó,
dễ biến họa lắm. Rồi đó cứ mở cái máy ra là dễ biến họa. Nhìn Trịnh Công Sơn nhưng mà nhìn không bị già cỗi, nhìn nó đã tươi tắn. Tranh này Minh Vẽ. Được nha, cái chân mày tô màu chân mày tóc tô màu và phản quang để ở đây hợp lý ghê. Thôi à, nên tô phản quang là tối vô đây nó sáng người ta sợ. Hợp vậy nè. Nãy thấy mà không để ý là cái này cái gì? là hộp Onitsuka Tiger. Xong cái em mua cái BBC về em làm cái hộp đèn với ban đầu cái idea của em là em tính làm cho kiểu cái ở trong cái ánh sáng á, xong rồi hộp vàng mở ra ánh sáng chiếu ra xong rồi làm tí hồi làm ra vậy được. Cũng vui mà. Cũng vui. Sáng được không? Căn phòng toàn là ánh sáng điểm. Billie Eilish. Đợt này hồi trước em mê nhạc đó, xong cái em mê nhạc đó có cái em kiếm em vẽ. Trời ơi, in gì á? Quá con xin tiếp. Trời ơi, bự dữ vậy. Anh, em bị lùi pha màu anh. Ừ. Tại trên đây pha màu nó nhanh. Rất là sau khi vẽ digital nhiều quá giờ lười pha màu cho canvas. Đúng, nhưng mà ý là sẽ có thời gian mà vẽ digital nhiều xong cái mình chán cái chất liệu này, mình cảm thấy nó bị không thật, cho nên mình phải qua bên kia mình vẽ xíu. Đúng rồi, ăn món này món kia, lâu lâu đổi món. Sau khi mà em làm cũng được rồi, cái em cảm thấy là cái gì mà em thích đó thì em làm nó cho em, em không cần kiếm tiền, em kiếm tiền ngày khác thì nó đỡ hơn. Ví dụ mấy cái vẽ này mà ai bắt em vẽ theo ý họ chắc em từ chối. Em chữ lộn dữ lắm cho nên thôi em không nhận vẽ cái này nữa. Giờ này ta cũng có suy nghĩ đó đó. Thà là mình bán cái tranh mà mình vẽ ra cho cái người thích, chứ còn nhận commission nó nhiều cái nó không thoải mái. Em biết là anh là người có nhiều web không? Gì hả? Lớn như Có. cái nào vậy? Muốn mở một cái triển lãm là tranh chưa xong. Triển lãm tranh chưa xong. Chưa xong từ năm 2021, chưa xong từ năm 2020 kiểu vậy đó. Xong rồi ai mà mua thì mình sẽ vẽ cho xong. Từ nha mới phát hiện cái này có nè. Mục tiêu 2025 3 tháng mua một cây vàng. Oh my god. Cái đó là mục tiêu thôi, để em còn cây vàng đó, cây vàng thiệt hay là cây vàng gì đó là không có biết được. Đúng rồi. Không có mục tiêu là không bao giờ mua cây vàng đúng không? Còn có thì cũng còn hên xui. Straight cruising, headed for a bruising, watching out for number one. You gotta slow down, look around you, son. Today is just today and not tomorrow. Where you're going, you can rest your head. Where you're going, brightness looks big. Where you're going, truth cannot be hid. You gotta get going. Easy now, you gotta get going.
so you